Nói việc kia cũng phải có phụ nữ ở nhà chăm con làm gì nữa. Bây giờ phụ nữ mà muốn muốn đi làm các thứ được nhiều tiền thì cũng phải có một người chăm còn gì. Đấy thì hậu phương vững chắc thôi. Thì đấy, chứ bây giờ còn đòi hỏi gần vợ là phải kiếm được nhiều tiền nữa. Xong vẫn chăm được con, chăm được nhà, điên. Bọn điên. Con sắp xong còn mấy phút nữa là xong cái này, xong con chuẩn bị mấy cái video kháng khiếc, có mỗi 2 kênh thôi. Ừ. 2 kênh thêm 2 led. Đấy chuẩn bị đi ra ăn uống rồi mẹ tắt đi nhé. Vâng vâng. Chỉ 9%. Điểm sao đây? Always maintain a proper chain of command. Thật. I'll take you and your Con mất rồi mà drama cũng không có kết quả gì, vẫn lôi ra để cũng mạng công kích. Người mất cũng không yên. Không hiểu cái gì luôn. Tất cả cũng vì tiền thôi. Let's investigate. Tất cả cũng chỉ vì đồng tiền. Sao cho gì con kia đã chạy đi rồi. Của alo 57. Ai à. I'm on the job. Này tăng độ khó cho game à? Blitz đâu? Ê, đau lưng. In position. Lại có cục muộn đây. I'm not here to say. Cãi mụn, thâm hết cả mặt rồi. Mày hả bưởi? Mày hả bưởi? Not by a long shot. Mày chạy đâu? Mày chạy đâu? Đau lưng quá, mỏi lưng thế. Gối nào đỡ đau nhỉ? Ai, Got them in my sights. đánh con ngựa gì đây? Thời hạn là bao lâu?